안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 오랜만에 뵙죠? Lâu lắm rồi mới được gặp lại mọi người đúng không ạ? 지난주에 동남아 선교사 수련회가 하노이 교회당에서 있었습니다. Tuần trước thì vừa có hội tu dưỡng các nhà truyền giảng Đông Nam Á ở tại Hội Thánh Hà Nội ạ. 작년에는 이제 캄보디아에서 했거든요. Năm ngoái thì tổ chức ở Campuchia. 캄보디아에서 그때는 좀 조금 모였습니다. 8분 정도. Năm ngoái thì chỉ có khoảng 8 vị tham gia nhóm lại thôi ạ. 올해는 13분이 오셨네요. Nhưng mà năm nay là có 13 người ạ. 그래서 동남아 지역에 새로 부임하신 선교사님도 3분이나 계셨고, Và có thêm 3 nhà truyền giáo mới đảm nhận ở khu vực Đông Nam Á. 이렇게 비행기를 타고 국경을 넘어서 모이기가 쉽지 않은데, Cái việc mà đi máy bay và vượt qua đường biên giới như vậy để nhóm lại không phải là điều dễ dàng gì ạ. 어렵게 이렇게 모였습니다. Nhưng mà khó khăn lắm mọi người mới có thể nhóm lại như vậy ạ. 저는 개인적으로 동남아 지역의 각 선교 현황을 볼 수 있어서 감사가 됐고요. Và về cá nhân thầy thì rất cảm tạ vì có thể nghe được tình hình truyền giáo ở những khu vực Đông Nam Á xung quanh chúng ta. 저희 동남아 지역에는 6개 나라가 있고, Ở Đông Nam Á thì có 6 quốc gia đang cùng truyền giáo nhóm lại. 선교사는 14분이 계십니다. Thì có khoảng 14 nhà truyền giáo ạ. 필리핀은 빼고예요. Ngoại trừ Philippines ạ. 필리핀은 너무 많아서 Tại vì Philippines nhiều quá ạ. 뺐습니다. Nên là bỏ qua ạ. 그래서 각 지역에 우리 인근에 베트남 인근에 캄보디아도 있고 태국도 있고, Ở gần Việt Nam của chúng ta có những khu vực truyền giáo như là Campuchia, Thái Lan, 미얀마 Myanmar. 이렇게 있죠. 캄보디아, 태국, 미얀마. Ở Campuchia, Thái Lan, Myanmar, 그리고 싱가포르, 말레이시아. Singapore và Malaysia. 또 어디 있죠? Còn gì ở đâu nữa ạ? 베트남. Việt Nam. 저 베트남 당연하고요. Đương nhiên là Việt Nam rồi ạ. 6개 나라인데. Có 6 quốc gia nữa. 캄보디아도 있고. Campuchia, nói rồi. 그래서 하여튼 그 선교사들이 참 많구나. Nói chung là thầy thấy là có nhiều các nhà truyền giáo ạ. 그리고 정말 많은 지역에 복음을 전하려고 애를 쓰고 있더라고요. Và mọi người cũng đang gắng sức nhiều để có thể truyền giáo ở mỗi khu vực ạ. 일단 필리핀은 좀 달라요. 필리핀은. Philippines thì hơi khác ạ. 필리핀은 천주교 국가입니다. Tại vì Philippines vốn dĩ là quốc gia theo công giáo ạ. 그래서 성경에 대해서 거부감이 없어요. Nên là họ không có cái sự bài trừ hay là e dè gì với kinh thánh ạ. 그래서 하나님을 대부분 알고 있고 믿고 Đại đa 있고. số thì họ đều biết và tin vào Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 전도하는데 문제가 없습니다. Nên là không có vấn đề gì trong việc truyền giảng ạ. 많은 사람들을 모을 수가 있고, Và có thể nhóm nhiều người lại cùng nghe ạ. 또 거부감 없이 들을 수가 있는데, Họ có thể nghe mà không có cái sự e dè gì cả. 이 동남아 지역은요 달라요. Nhưng còn khu vực ở Đông Nam Á thì khác ạ. 이 불교 중심이죠. Tại vì ở đây trọng tâm là mọi người theo Phật giáo ạ. 캄보디아도 그렇고. Kể cả Campuchia cũng vậy ạ. 태국이 정말 이 불교의 힘이 세더라고요. Còn ở Thái Lan thì cái sức mạnh của Phật giáo rất là lớn ạ. 아이들이 학교에 등교를 하면요, 불상에 일단 이거 하고 들어가요. Ở trường học ở bên Thái Lan ạ, khi mà học sinh vào học ạ thì phải làm như thế này, lại như thế này rồi mới được vào ạ. 집에 갈 때도 Kể cả khi mà đi về nhà cũng phải như thế này ạ. 학교마다 불상이 다 세워져 있고. Ở mỗi trường học thì đều có tượng Phật ạ. 대단하더라고요. Rất là khủng. 그러니까 복음 전하기가 어렵죠. Bởi vậy nên cái việc truyền giao tin lành ở đó thì khó khăn ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그래도 dẫu vậy 전도가 되고요. vẫn có thể truyền giảng được ạ. 또 구원을 받으면 우리와 똑같아지고, Và khi mà mọi người nhận được sự cứu rỗi cũng trở nên giống như chúng ta ở đây 또 ạ. 주님을 위해 살고자 하는 마음이 탁 들어옵니다. Và mọi người cũng có cái tấm lòng là muốn sống vì Chúa ở trong lòng ạ. 그래서 구원받은 사람 가족들 전도하시고, Và mọi người cũng truyền giảng cho gia đình chưa nhận được sự cứu rỗi của mình. 또 하나님의 영광을 위해 살고자 하는 마음이 생깁니다. Và có cái tấm lòng là muốn sống vì vinh quang của Đức Chúa Trời ạ. 진짜 신기하더라고요. Đấy là điều thực sự rất là thần kỳ ạ. 미얀마 같은 경우에는 Còn như ở bên Myanmar 이 6개 나라 중에 가장 선교가 많이 진행된 나라이고요. là cái quốc gia mà tiến hành truyền giáo mở rộng lớn nhất trong số 6 quốc gia Đông Nam Á. 교회가 14개. Ở bên đó thì có 14 hội thánh ạ. 선교사가 5명, có. 한국 선교사. Có 5 nhà truyền giáo người Hàn à? 현지 전도에는요 10명이 넘는 것 같아요. Số nhà truyền giáo người bản địa là khoảng hơn 10 người ạ. 네. 그래서 그 전쟁 중인데도 Mặc dù ở bên đấy thì đang ở trong chiến tranh ạ. 교회를 떠나지 않고 Nhưng mà mọi người vẫn không có rời bỏ hội thánh 교회를 지키더라고요. và giữ hội thánh ạ.
이게 전쟁이 나고 지진이 나고 최근에 이제 미얀마 지역에 큰 지진이 났죠. Và gần đây nhất ạ, ở bên Myanmar còn xảy ra cả động đất nữa đúng không ạ? 주변에 주민들이 물어보는 거예요. Những người xung quanh thì có hỏi ạ. 왜 당신은 미얀마를 떠나지 않냐? 선교사한테. Có hỏi với lại nhà truyền giáo là tại sao anh lại không có rời bỏ đi ra khỏi Myanmar trong khi tình hình như thế này. 왜냐하면 지진이 나서 건물이 무너지고 아주 위급한 상황이기 때문에 Tại vì khi mà động đất xảy ra các tòa nhà sụp xuống, đây là hoàn cảnh nguy hiểm ạ. 한국 사람들은요 카톡을 팍 보내가지고 Người Hàn thì đều gửi các cao talk cho nhau ạ. 안전한 곳으로 다 모였대요. Là đều nhóm lại ở một cái nơi an toàn với nhau ạ. 그래서 이제 빨리 들어가는 거죠. 이제 들어가야죠. Nên là phải đi về nhanh à? 빨리 한국으로 Phải đi 도망가야죠. về Hàn Quốc, chạy về Hàn Quốc 위험하니까. nhanh, tại vì tình hình ở đó nguy hiểm ạ. 근데 선교사님은 Nhưng mà nhà truyền giáo của chúng ta ở đó ạ, 거기 가는 게 아니고 không phải là đi về Hàn ạ, 교회 직원들하고 mà ở cùng với các nhân viên của hội thánh 교회 뭐 선교사 현지 전도인하고 이렇게 같이 모였대요. và cùng nhóm lại với các nhà truyền giảng người bản địa ở đấy ạ. 그래서 이게 국가별로 국적별로 모이는 게 아니라 Cái đấy nó không phải là nhóm lại ở giữa các quốc tịch, các quốc gia nữa ạ. 내가 한국 사람에 속한 게 아니라 그리스도인에게 속했구나. Và mình không phải là thuộc vào là mình là người Hàn, mà là mình là cơ đốc nhân, mình ở trong nhóm của cơ đốc 그런 nhân. 간증을 해주시더라고요. Thì nhà truyền giảng ở Myanmar có nói chia sẻ như vậy ạ. 우리는 이제 한국 사람으로 베트남 사람으로 속한 것도 아니고 Chúng ta cũng không phải là thuộc vào người Hàn hay thuộc vào người Việt ạ. 우리는 교회에 속한 거잖아요, 그렇죠? Chúng ta là thuộc vào hội thánh đúng không ạ? 유대인과 헬라인이 이제 벽이 무너지고 교회가 된 것처럼 새로운 사람이 생긴 것처럼 Giống như cái tấm bức tường ngăn giữa người Do Thái và người Hy Lạp đã được phá vỡ và hiệp một thành hội thánh ạ. 그래서 그 위기를 이용해서 이제 전도를 한 겁니다. Cũng vậy, mặc dù ở trong cái hoàn cảnh nguy kịch, nguy hiểm như vậy nhưng mà mọi người vẫn truyền giảng ạ. 그러니까 직접적으로 전도하는 거는 거기도 또 불법이더라고요. Cái việc mà truyền giảng trực tiếp ở đây bên đấy ạ thì cũng không có được phép ạ. 예, 그런데 이렇게 구제하는 거는 가능하다고 해서 도와주는 거. Nhưng mà cái việc mà giúp đỡ ạ thì có thể ạ. 전쟁이 났으니까 Thì khi mà ở đó đã xảy ra chiến tranh ạ, 그 지역 교회 인근의 지역을 이렇게 쭉 신방을 하는 겁니다. thì những cái khu vực hội thánh ở xung quanh đó thì có đi thăm ạ. 그러니까 다들 좋아하죠. Thì mọi người đều thích ạ. 그리고 왜 안 가냐고 Và cũng có 물어보는 hỏi 거예요. là tại sao không có về? 당신은 왜 안 갑니까? Tại sao anh không về Hàn Quốc? 진진 나고 전도 집회했는데 되게 많은 사람들이 오셨다고 하더라고요. Mặc dù đã xảy ra động đất thế nhưng mà khi mà tổ chức hội thảo thì đã có rất nhiều người tham gia. 위기가 기회가 될 수 있죠. Tức là nguy hiểm, nguy kịch đó cũng có thể trở thành cơ hội ạ. 참 복음 전하는 모습이 참 아름다웠습니다. Thế qua đó thì thầy thấy đúng là cái hình ảnh truyền giao tin lành thực sự rất là đẹp ạ. 그러니까 국가마다 다 환경이 다르고 Mỗi quốc gia thì đều có cái hoàn cảnh khác nhau ạ. 어려움이 다른 것 같아요. Đều có những cái khó khăn khác nhau ạ. 일단 복음 전하는 사람들이 어려움은 다 느끼고 있거든요. Những người truyền giảng ạ thì đều có cảm nhận cái khó khăn. 그런데 어려움의 그런 모양이 Thế nhưng mà cái hình thái của khó khăn ạ 달라요. 어려움은 다 있는데. thì nó đều khác nhau, mặc dù đều có nhưng mà nó đều là hình thái khác nhau ạ. 그리고 그분들이 베트남 와서 놀랬습니다. Và những nhà truyền giảng đó khi mà đến Việt Nam thì cũng kinh ngạc ạ. 베트남? Việt Nam à? 얼마나 잘 살겠어. Việt Nam thì 그렇게 chắc gì là 생각했는데. ấy là mọi người trước khi đến thì suy nghĩ là Việt Nam chắc gì là ấy là sống phát triển ạ. 너무 좋은 거예요. Nhưng mà khi mà đến rồi thì thấy ở đây rất là tốt ạ. 공항에서부터 Từ 오는 sân bay 길도 cho 좋고 đến đường đi 건물도 많고. có nhiều tòa nhà. 야, 베트남이 이렇게 발전한 나라구나. Mới biết được rằng là Việt Nam là quốc gia phát triển như thế này ạ. 그래서 놀라시더라고요. Nên mọi người cũng ngạc nhiên ạ. 그리고 교회를 보고 더 놀랐어요. Và nhìn vào hội thánh mình thì còn ngạc nhiên hơn nữa. 야, 이런 큰 건물을 교회당으로 쓰다니. Mình có thể sử dụng một cái tòa nhà lớn như thế này làm nhà hội thánh ư? 그리고 우리 형제자매님들이 봉사 많이 해주셨거든요. Và các anh chị 하노이 em 교회. ở Hà Nội thì đã phục vụ nhiều ạ. 네. 그러니까 한국에서 하는 것처럼 또 봉사해주시고 Mọi người phục vụ như là ở bên Hàn Quốc ạ. 또 찬양도 너무 잘하고. Mọi 찬양. người chuẩn bị thánh ca cũng rất là hay ạ. 그래서 깜짝 놀라시더라고요. Nên là các nhà truyền giảng cũng đều có ngạc nhiên ạ. 하여튼 개인적으로는 각 나라의 사정을 또 알 수 있어서 좋았고. Về mặt cá nhân thầy cũng thấy rất là tốt và thích bởi vì có thể biết được cái tình hình của mỗi quốc gia xung quanh đang truyền giáo như thế nào ạ. 교제라는 게 참 중요하지 않습니까? Và chẳng phải là cái việc thông công là điều quan trọng hay sao ạ? 이렇게 같은 그런 상황에서 이렇게 교제 나눌 수 있기 때문에 Cùng có thể thông công ở trong cùng một cái hoàn cảnh ạ.
또 이렇게 마음도 넓어지고 khiến cho tấm lòng của thầy cũng được mở rộng ra. 또 여러 교제를 통해서 Và thông qua nhiều buổi thông công 지혜도 얻고 mà cũng đón nhận được cái sự khôn ngoan 그래서 참 귀한 시간을 갖고 왔습니다. Nên là thầy cũng đã có một cái khoảng thời gian rất là quý báu và quay trở lại 이 큰 대륙에 ở một đại lục lớn như thế 복음 này 전하는 사람들이 있다는 게 정말 감사한 것 Cái 같아요. việc mà có người truyền giảng ở một đại lục lớn như thế này là điều rất cảm tạ. 이 선교사들이 참 귀하구나 이런 생각이 Nên thầy 들었고 cũng suy nghĩ là các nhà truyền giáo của chúng ta rất là quý giá. 그리고 우리 베트남 교회가 성장된 교회 같습니다. Và qua đây lần này thì thầy thấy là hội thánh Việt Nam của chúng ta là hội thánh trưởng thành 우리가 기회가 되면은 Nếu như chúng ta có cơ hội 해외 선교를 좀 해야 될 것 같아요. chúng ta chắc phải đi truyền giáo ở nước ngoài 해외 선교. Truyền giáo nước ngoài. 미얀마도 돕고 Mình phải giúp đỡ cả Myanmar. 싱가포르는 이번에 미얀마 지진 나서 또 후원도 했더라고요. Thế bảo là hội thánh ở Singapore lần này cũng đã hỗ trợ cho các hội thánh ở Myanmar khi xảy ra động đất 우리는 할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể 보니까 이 교회가 이렇게 세워져도 든든하게 세워지는 게 좀 어려워요. Kể cả việc hội thánh được xây dựng nhưng mà để mà xây dựng một cách vững mạnh nó là điều khó 우리가 할 수 있습니다. Chúng ta có thể 우리가 항상 다른 사람 도우면 Khi mà chúng ta giúp đỡ ai đó 하나님이 더 부어주시거든요. thì Đức Chúa Trời lại tuôn đổ thêm vào cho mình 사도 바울이 내가 사람들을 사랑할수록 나는 덜 사랑을 받겠느냐 이런 말씀하셨는데 Như sứ đồ Phaolô thì cũng đã nói rằng khi mà mình yêu thương người khác thì chả nhẽ mình lại ít nhận được tình yêu thương hay sao? 주는 사람은 받는 것이 당연한 겁니다. Điều đương nhiên là người 주는 사람은 당연히 받습니다. 하나님 정하신 원칙입니다. là nguyên tắc của Đức Chúa Trời là người trao đi cũng sẽ được nhận lại 그래서 영적으로도 마찬가지예요. Về cả mặt phần linh cũng vậy 우리 항상 돕는 사람이 돼야 Chúng 됩니다. ta luôn phải trở thành người giúp đỡ 그래서 우리 교회도 돕고 Chúng ta cũng phải giúp hội thánh của mình 당연한 거고 그거는 Đó là điều đương nhiên rồi 우리 동남아시아 선교를 우리 교회가 도우면 좋겠다 그런 생각이 들었어요. Thầy cũng suy nghĩ thêm là chúng ta mà giúp đỡ được những hội thánh ở Đông Nam Á thì rất là tốt 도울 수 있습니다. Chúng ta có thể giúp đỡ 야, 진짜 베트남 진짜 좋은 교회예요. Việt Nam của chúng ta là hội thánh rất là tốt 여기서 신앙생활 하는 것이 Việc mà chúng ta có thể được thực hiện đời sống đức tin ở đây 진짜 행복한 겁니다. là điều rất là hạnh phúc 우리가 좀 복음 전하는데 제약이 좀 답답한 부분이 있어서 그렇지. Chỉ là có một vài những cái hạn chế cho cái việc trong cái việc chúng ta truyền giao tin lành thôi 아무리 넓은 지역에 이렇게 씨를 뿌려도요. Cho dù là mình có gieo hạt giống ở một khu vực rộng đi lên nữa 그 관리하는 사람 없으면은 nhưng nếu như không có người quản lý 자라지가 않거든요. thì nó sẽ không có lớn lên 처음에는 씨를 많이 뿌려야 되겠죠. Đầu tiên là phải gieo hạt nhiều đã đúng không ạ? 그래서 캄보디아 같은 경우에는 엄청나게 많은 지역에 씨를 뿌려요. Những nơi như là ở Campuchia mọi người đã gieo hạt giống ở rất nhiều nơi 그러니까 진짜 고생이 많죠. Mọi người vất vả rất là nhiều đúng không ạ? 선교사님이. Các nhà truyền giáo 동역자가 없어요 거기는. Lúc ở đó thì không có người hỗ trợ giúp đỡ 계속 씨를 뿌리시는 Mà 거예요. liên tục cứ phải gieo hạt giống 근데 관리하는 사람이 없으면 Nhưng nếu như không có người quản lý 성장이 안 돼요. thì không có lớn lên được 근데 그 우리 관리하는 사람 많잖아요. Chúng ta có nhiều người quản lý đúng không ạ? 이렇게 임원의 역할을 할 수 있는 분들이 많기 때문에 Vì có nhiều người đóng vai trò của ban phục vụ 진짜 좋은 겁니다. Bởi vậy nên rất là tốt 진짜 튼튼한 겁니다. Thực sự rất là vững mạnh 그래서 이제 우리가 새로운 지역에 또 이렇게 밭이 생기면 Nếu như chúng ta có thêm một cánh đồng nữa ở khu vực mới 거기도 그냥 구원받은 사람들만 있으면 안 되고요. Nếu như ở đó chỉ có người nhận được sự cứu rỗi không thì không được 인도자가 있어야 됩니다. Mà phải 인도자. có người dẫn dắt 인도자가 확실해야지만 Người dẫn dắt phải chắc chắn 그 모임이 성장할 수 있는 Thì 거예요. buổi nhóm đó mới lớn lên, lớn mạnh được 우리도 여러 지역에 지금 모임이 있거든요. Chúng ta cũng đang có nhiều buổi nhóm ở nhiều nơi 북쪽에 하이퐁에도 있고요. Ở phía Bắc thì cũng có Hải Phòng 박린에도 있고 Ở Bắc Ninh cũng có 또 우리 붕따오에도 식구들이 6명 정도 Ở 되잖아요. Vũng Tàu chúng ta cũng có khoảng 6 người đúng không ạ? 껑터에도 Cần Thơ cũng có 10명 정도 있죠. Có khoảng 10 người đúng không ạ? 인도자가 있어야 돼요. Phải có người dẫn dắt 물 주는 사람, Phải có người tưới nước 밭을 가는 사람 있어야 됩니다. Phải có người cày sới cánh đồng 그러면 그 모임은요 성장하게 돼 있어요. Nếu vậy thì những buổi nhóm đó sẽ lớn lên 우리가 이제 밖으로 나가야 됩니다. Chúng ta phải đi ra 기도하겠습니다. chúng ta- 기도했나요 제가? Chúng ta 기도 안 cầu 했죠? nguyện. 예, Chưa cầu nguyện đúng 기도하겠습니다. không ạ? Chúng ta cùng cầu nguyện
하나님 감사합니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời. 저에게 귀한 교회를 주시고 함께 복음 전할 수 있도록 기회 주셔서 Cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con, ban cho chúng con hội thánh và cho chúng con có thể cùng nhau đồng hành để truyền giao tin lành quý báu này. 주님, 동남아 지역에 주님의 복음이 날마다 전해지고 있습니다. Chúa ơi, tin lành của Chúa đang được truyền giao ở khu vực Đông Nam Á mỗi ngày. 복음 전하시는 모든 분들 주님께서 기억해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài luôn ghi nhớ đến những người truyền giao tin lành. 또 그 땀과 피가 헛되지 않을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho mồ hôi và huyết đó không có trở thành vô ích. 또 선교의 결과를 보여주셔서 Xin Chúa Ngài cũng cho thấy kết quả việc truyền giáo 기쁜 마음으로 우리 성도들이 복음 전할 수 있도록 도와주시기 để cho 원합니다. các tín hữu của chúng con có thể truyền giao tin lành với tấm lòng vui mừng. 이 베트남의 교회들을 든든히 세워주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã xây dựng hội thánh Việt Nam của chúng con một cách vững mạnh. 이제 우리가 동남아의 선교를 함께 도울 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để bây giờ chúng con cũng có thể đồng hành trong việc truyền giáo ở khu vực Đông Nam Á. 또 돕는 일을 통해서 많은 보람을 느끼고 우리도 힘을 얻을 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể có được nhiều cảm giác ý nghĩa trong việc giúp đỡ cũng như đón nhận được nhiều sức mạnh qua việc này. 주님, 저희들의 마음을 넓혀 주시고 Xin Chúa mở rộng tấm lòng chúng con, 주님의 뜻을 늘 발견하고 살아갈 수 있도록 인도해 cho chúng 주시옵소서. con luôn phát hiện được ý muốn của Chúa mà sống. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen. 누가복음 Chúng 찾아보겠습니다. ta cùng mở sách Luca. 누가복음 Luca 22장입니다. đoạn 22 à? (44절) Câu 44 à? 예수께서 힘쓰고 애써 더욱 간절히 기도하시니 땀이 땅에 떨어지는 핏방울 같이 되더라. Trong cơn rất đau thương, Ngài cầu nguyện càng khẩn thiết, mồ hôi trở nên những giọt máu rơi xuống đất. 네, 요한복음 11장도 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 11 à? 요한복음 Giăng 11장 đoạn 11 à? 35절입니다. Câu 35 à? 예수께서 눈물을 흘리시더라. Đức Chúa Giêsu khóc. 19장 Đoạn 19 19장 34절입니다. câu 34 à? 그중 한 군병이 창으로 옆구리를 찌르니 곧 피와 물이 나오더라. Nhưng có một tên lính lấy giáo đâm vào sườn Ngài, lập tức máu và nước chảy ra. 네. 예수님께서 이 땅에 사시면서 Trong khi Đức Chúa Giêsu sống ở trên đất này à? 많은 땀과 눈물과 피와 물을 쏟으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ nhiều mồ hôi, nước mắt và máu à? 네. 우리는 예수님을 닮아가는 사람들이기 때문에 Vì chúng ta là những người trở nên giống với Đức Chúa Giêsu à? 예수님이 하시는 건 우리가 다 해야 되잖아요. Chúng ta cũng phải làm hết những việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm, đúng không ạ? 예수님이 땀을 흘리셨기 때문에 Vì Đức Chúa Giêsu đã đổ mồ hôi à? 예, 우리도 땀을 흘려야 되고 Chúng ta cũng phải đổ mồ hôi à? 예수님 눈물을 많이 흘리셨기 때문에 Vì Đức Chúa Giêsu đã đổ nhiều nước mắt à? 우리에게도 눈물이 필요한 겁니다. Chúng ta cũng cần phải có nước mắt à? 예, 또 예수님이 피를 흘리신 것처럼 Và giống như việc Đức Chúa Giêsu đã tuôn đổ huyết à? 우리도 마땅히 희생의 삶이 필요하잖아요. Chúng ta cũng cần có một đời sống hy sinh xứng đáng 이 à? 땀과 눈물, 피에는 모두 염분이 들어가 있습니다. Ở trong mồ hôi, nước mắt và máu thì đều có thành phần muối, đúng không ạ? 그 맛을 보면 짭짤하죠. Khi mà mình nếm thì vị của nó hơi mặn mặn, đúng không ạ? 소금이 들어가 있기 때문에 Bởi vì trong 그렇습니다. đó có thành phần của muối nên mới vậy à? 하나님이 이스라엘과 언약
하셨을 때 그 언약을 소금 언약이라고 하셨거든요. Khi mà Đức Chúa Trời lập giao ước với dân Israel giao ước đó được gọi là giao ước bằng muối à? 소금 언약이라는 것은 Giao ước bằng muối có nghĩa là 변하지 않는 언약을 가리키는 겁니다. đó là chỉ về giao ước không có thay đổi à? 음식에 소금이 많이 들어가면 Đồ ăn mà rắc nhiều muối vào à? 잘 안 변하죠. Thì nó sẽ không dễ bị hỏng hư đúng không ạ? 소금은 변하지 않는 것을 의미하는 Muối 거예요. là chỉ về sự không thay đổi à? 이 땀과 눈물과 피에도 Ở trong nước mắt, mồ hôi và máu à? 언약이 들어가 Ở 있습니다. trong đó cũng có giao ước à? 그래서 이 땀과 눈물, 피는요 Bởi vậy 결코 헛되지 않고요. Bởi vậy nên mồ hôi, nước mắt và máu thì tuyệt đối sẽ không có hư vô, hư không đâu ạ. 주님께서 기억하시는 이름에 분명합니다. Rõ ràng đây là việc mà Chúa sẽ ghi nhớ à. 요한계시록에 보면 Ở trong sách Khải Huyền 자금이후로 주 안에서 죽는 자들은 복이 있도다. có nói rằng từ nay trở đi phước cho những người chết là chết trong Chúa. 저희 수고를 그치고 쉬리니 이는 저희의 행한 일이 따름이라. Thật vậy, họ được nghỉ ngơi khỏi những khổ nhọc của mình và những công việc của họ đi theo họ. 수고는 땀과 연결되거든요. Cái sự vất vả thì liên kết với lại mồ hôi 따라갑니다. 따라가. Nó sẽ đi theo mình 이 땅에서 흘린 그 땀들이 Những giọt mồ hôi mà chúng ta tuôn đổ ở trên đất này, 따라가는 거예요. nó sẽ đi theo mình 헛되지 않습니다. Chứ nó không có hư vô 시편에 보면 Ở trong Thi Thiên 나의 눈물을 주의 병에 담아 달라고 부탁합니다. Ở trong đó có nhờ rằng xin Chúa đựng nước mắt con trong ve của Chúa 주님은요, 우리가 흘리는 모든 눈물을 병에 담으시잖아요. Chúa đựng hết những nước mắt của chúng ta vào trong ve của Chúa 눈물이 흘리고 없어지는 게 아닙니다. Không phải là những giọt nước mắt của chúng ta đã tuôn rơi xuống, nó sẽ tan biến mất đi đâu 우리가 주님 앞에 가면 모든 눈물을 씻어 주신다고 약속해 주셨죠. Chúa đã hứa rằng khi mà chúng ta đến với Chúa thì Ngài sẽ lau ráo mọi nước mắt của chúng ta đúng không ạ? 그동안 이 땅에서 흘린 그 눈물을 Những giọt nước mắt mà chúng ta đã rơi xuống ở trên đất này 씻어 주신다는 뜻이죠. Có nghĩa là Ngài sẽ lau ráo sạch 눈물의 대가를 주신다는 거예요. Tức là Ngài sẽ trả giá cho những giọt nước mắt đó của chúng ta. 우리 천국에서 눈물을 흘릴 일 없잖아요. Ở 그죠? trên thiên đàng thì không có chuyện chúng ta phải đổ nước mắt đúng 그래서 không ạ? 우리가 땀과 눈물, 피를 Bởi vậy nên mồ hôi, nước mắt và huyết 우리도 흘려야 되겠다. đó là những cái mà chúng ta cũng phải tuôn đổ 예, 창세기 3장을 보시면요. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 3. 창세기 3장에 Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 3 아담이 받은 저주가 있습니다. có ghi chép về chữ rủa xả mà Adam đã nhận 창세기 3장 Sáng Thế Ký đoạn 3 19절입니다. câu 19 내가 얼굴에 땀이 흘려야 식물을 먹고 필경은 흙으로 돌아가리니 그 속에서 내가 취함을 입었음이라. 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이니라 하시니라. Con phải làm đổ mồ hôi trán mới có miếng ăn, cho đến ngày con trở về đất là nơi con từ đó mà ra, vì con là cát bụi, con sẽ trở về với cát bụi. 예, 어떤 사람은 이 구절을 가지고 영혼이 없다라고 주장하는 분도 있어요. Cũng có người đem theo câu kinh thánh này và nói rằng con người không có linh hồn 흙으로 돌아간다고 하니까. Bởi vì ở đây có nói rằng con là cát bụi và sẽ trở về với cát bụi 이거 육신을 말하는 겁니다. 그죠? Nhưng mà ở đây là nói về thể xác 우리가 질그릇에 보배를 가졌다는 말씀이 있습니다. Cũng có lời kinh thánh là chúng ta được chứa ở trong bình đất đúng không ạ? 그 보배는 Bảo 우리 bối được chứa ở trong bình đất 영혼입니다. 영혼. Bảo bối này chính là linh hồn của chúng ta 그렇잖아요? đúng không ạ? 영혼 안에 또 주님의 성령이 들어오시고 Và trong linh hồn của chúng ta còn có thánh linh của Chúa ngự 육신은 흙으로 돌아가지만 Mặc dù thể xác thì sẽ quay trở về với cát bụi 나의 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Dù khi da thịt tôi tan nát, với xác thân này tôi vẫn thấy Đức Chúa Trời. 우리 영혼은 흙으로 돌아가는 게 아닙니다. Không phải là linh hồn của chúng ta sẽ quay trở về với cát bụi 내가 얼굴에 땀이 흘려야 식물을 먹고. Con phải làm đổ mồ hôi trán mới có miếng ăn. 여기 땀이 이제 처음 나오죠? Ở đây là nói về mồ hôi trước đúng không ạ? 여기 17절에 보시면은 Ở trong câu 17 너는 종신토록 수고하여야 그 소산을 먹으리라. 뒷부분에 보면 Ở phần cuối có nói con phải khổ nhọc suốt đời mới có miếng ăn từ đất sinh ra. 땀이라는 것은 수고와 연결되잖아요. Liên kết với lại sự khổ nhọc, vất vả. 땀은 사람이 죄를 범함으로 이제 시작이 됐습니다. Mồ hôi là hình thành từ việc phạm tội mà ra. 땀을 흘려야지만 Phải đổ mồ hôi 먹고 살 수 있도록 thì mới có thể có cái ăn. 하나님 그렇게 만드셨죠. Đức Trời đã định ra như vậy đúng không ạ?
원래 처음부터 그런 수고의 삶을 주신 것이 아닙니다. Vốn dĩ không phải ngay từ ban đầu Đức Chúa Trời đã cho một cuộc sống như vậy à? 처음 아담을 만드셨을 때는 Lúc đầu tiên khi mà Đức Chúa Trời tạo ra Adam à, 모든 것을 그냥 주셨어요. Ngài đã trao cho mọi thứ à? Cứ thế mà trao đi à? 먹을 것이 그냥 주어졌고요. Ngài cứ trao cho những cái ăn luôn à? 예, 뭐 거처도 하나님 주셨습니다. 에덴 동산. Kể cả 거할 chỗ 곳을 ở à? 주셨잖아요. Kể cả chỗ ở Chúa cũng đã cứ cho luôn là vườn Eden à? 원래 하나님 만든 세상은 그렇습니다. Vốn dĩ thế gian mà Đức Chúa Trời tạo dựng là như vậy à? 노동하게 만든 게 아니에요. Chứ không phải làm ra để chúng ta 물론- lao động à? 물론 일은 주셨죠. 일. Đương nhiên là Chúa cũng đã cho việc làm à? 일은 하나님의 정하신 것이니까. Việc làm là cái mà Đức Chúa Trời định ra. 지금도요 국가에서 모든 것을 주는 그런 나라들이 많습니다. Bây giờ trên thế giới cũng có quốc gia là cho người dân mọi thứ à? 많은 건 아니지만 À, nhiều thứ 있습니다. cũng có cho à? 카타르라는 나라도 그렇고 Kể cả quốc gia như là ở Qatar, 여기 말레이시아에 보니까요 như ở Malaysia, 브루나이 ở Brunei à? 그런 나라가 있더라고요. Cũng có quốc gia như vậy à? 처음 들어보는 나라인데 Đó là quốc gia mà có thể lần đầu tiên mình nghe 거기 đến à? 그 땅에 기름이 많이 나는 거예요. Ở quốc gia đó thì có rất là nhiều dầu mỏ à? 그래서 사람들이요 그냥 국가에서 다 해줘요. Nên là ở đó quốc gia người ta lo hết à? 일할 필요가 없어요. Không cần phải làm à? 돈이 너무 많으니까. Bởi vì có quá nhiều tiền à? 아 그런 나라도 있구나. Cũng có quốc gia như vậy à? 하나님이 원래 그런 나라를 만드시는 겁니다. Vốn dĩ Đức Chúa Trời tạo ra những quốc gia như vậy à? 결혼하면 집 한 채씩 주면 얼마나 좋을까요? Nếu như mà khi mà kết hôn mà cho luôn nhà thì tốt biết bao à? 얼마나 좋아요. Tốt biết bao à? 아이 나면 차 주고. Ví dụ như sinh con thì cho xe à? 우리가 주님 나라에 가면 Khi mà chúng ta đến vương quốc của Chúa à? 그런 것들을 누릴 수 있을 겁니다. Thì chúng ta có thể tận hưởng những cái đó à? 불안당이라는 말이 있는데요. Có cái câu là côn đồ à? 불량배, 깡패 이런 사람들 불안당이라고 그러죠. Côn đồ tức là chỉ về những cái người giang hồ lưu manh à? 불안당의 원래 뜻은 Vốn dĩ cái từ nghĩa của cái từ côn đồ à? 한자어의 뜻은 Theo tiếng Hán à? 땀을 흘리지 않는 사람들이잖아요. Đó là nói về những người không phải đổ mồ hôi à? 뭔가 노력하지 않고 Tức là những người này không nỗ lực gì à? 수고하지 않고 không có 이득을 vất vả 보려고 하는 그런 mà lại 사람들. lấy về lợi cho mình à? 불안당이라고 이야기합니다. Đó được gọi là những côn đồ lưu manh à? 그래서 이 땅에 살아가는 동안에요. 우리가 수고하게끔 되어져 있어요. Trong lúc chúng ta sống ở trên đất này à, thì chúng ta phải chịu vất vả. 땀을 흘려야지만 Mình phải đổ 먹고 mồ 살게 돼 hôi 있습니다. thì mới có cái ăn à? 그 땀을 흘리는 것을 우리가 두려워하면 안 되겠죠. Chúng ta không được sợ cái việc đổ mồ hôi à? 네. 많은 땀을 흘려야 됩니다. Mình phải đổ nhiều mồ hôi à? 이 땀은요. Mồ hôi à? 우리의 체온을 조정해주고 Giúp điều chỉnh thân nhiệt cho chúng ta. 그리고 노폐물을 배출해 주잖아요. Và nó giúp đào thải những cái độc tố, những cái chất cặn bã à? 더워서 흘리는 땀이랑 Giữa cái mồ hôi mà chúng ta đổ ra khi mà nóng à? 운동해서 흘리는 땀이랑 다른 거 아십니까? Và so với mồ hôi mà chúng ta đổ ra khi mà vận động chơi thể thao thì nó khác nhau, mọi người có biết không ạ? 더워서 흘리는 땀은요. 그냥 체온만 조절해 줘요. Mồ hôi mà đổ ra lúc chúng ta nóng nó chỉ giúp điều chỉnh thân nhiệt thôi ạ. 그런데 운동을 하면은 Nhưng nếu như mà khi chúng ta vận động chơi thể thao 이게 근육을 같이 쓰면서 chúng ta vừa vận động cơ của mình 이 몸 안에서 어떤 많은 작용들이 일어나는 것 같아요. trong cơ thể của chúng ta có vẻ lúc đó nó có nhiều những cái hoạt động tác động xảy 그래서 ra. 노폐물, 독소들이 많이 배출이 되고 Lúc đó nó sẽ giúp cho nhiều độc tố và những chất cặn bã đào thải ra qua tuyến mồ hôi 또 행복 호르몬 엔돌핀이 많이 생겨난다고 và nó 합니다. giúp sản sinh nhiều hormone endorphin là hormone hạnh phúc 그래서 이 운동을 해야 돼요, 해야 돼. Bởi vậy nên là chúng ta phải tập thể dục chúng ta phải vận động 그게 정신 건강에도 좋은 겁니다. Cái đấy nó cũng rất tốt cho cái tinh thần của mình 스트레스가 거기서 많이 해소가 되는 거예요. Và nhờ đó mà stress của chúng ta, căng thẳng của chúng ta nó được giải tỏa nhiều 몸 안에 안 좋은 것들이 배출이 되니까 얼마나 Bởi vì 좋아요. những cái xấu, những cái không tốt ở trong cơ thể nó được đào thải ra thì tốt biết bao 땀을 많이 흘려야 됩니다. Chúng ta phải 좋은 땀. đổ nhiều mồ hôi, 좋은 땀. mồ hôi tốt 좋은 모호이. 예, 마가복음 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Mác 마가복음 Sách Mác 1장입니다. đoạn 1 이 마가복음은 종으로 오신 예수님을 많이 표현해 놓았습니다. 종으로. 종. Ở trong sách Mác này có biểu hiện về Đức Chúa Giêsu là đầy tớ nhiều 그래서 소복음이라고 이야기하죠. 누가 마가복음을. Nên là sách Mác còn được gọi là tiểu tin lành 예.
예수님이 일하시는 모습이 많이 기록되어 있습니다. Ở trong này có ghi chép về nhiều hình ảnh của Đức Chúa Giêsu à. 32절, 1장 32절. Đoạn 1 câu 32 à. 저물어 해질 때에 모든 병자와 귀신 들린 자를 예수께 데려오니. Chiều tối khi mặt trời vừa lặn, người ta đem tất cả những người bệnh tật và bị quỷ ám đến với Đức Chúa Giêsu. 해가 지고 있는데 Lúc này là khi mặt trời vừa lặn à. 예수님은 또 새로운 사역을 하셔야 됩니다. Đức Chúa Giêsu lại làm công việc mới à. 이게 수고하는 삶이잖아요. Đây chính là đời sống vất vả đúng không ạ? 땀을 흘리는 삶이잖아요. Là đời sống đổ mồ hôi đúng không ạ? 우리도 그렇게 살지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta cũng phải sống như vậy hay sao ạ? 하루 종일 일을 하잖아요. Chúng ta cũng làm việc một ngày đúng không ạ? 땀도 많이 흘리고 Chúng ta cũng đổ nhiều mồ hôi à? 너무 피곤합니다. Và rất là mệt mỏi à? 샤워하고 탁 자면 좋겠는데 Và ước gì là được đi tắm rồi ngủ luôn à? 우린 또 교회로 가야 되고 Nhưng mà chúng ta còn phải đến hội thánh nữa à? 해가 지고 있는데 Mặc dù mặt trời đã lặn à? 교회 와서 Nhưng chúng ta vẫn đến hội thánh à? 또 새로운 일을 해야 돼요. Và chúng ta phải làm công việc mới à? 하나님의 말씀을 듣는 일, Trong việc nghe lời của Đức Chúa Trời, 또 형제자매와 교제하는 일, rồi thông công với các anh chị em, 또 전도하는 일을 하는 겁니다. và mình làm nữa, đó là công việc truyền giảng. 그게 예수님이 하신 일이거든요. Đó là những việc mà Đức Chúa Giêsu cũng đã làm à? 35절에 Câu 35 à? 새벽 오히려 미명에 예수께서 일어나 나가 한적한 곳으로 가사 거기서 기도하신. Sáng hôm sau, khi trời vẫn còn tối, Ngài đã thức dậy, bước ra, đi vào nơi thanh vắng và cầu nguyện tại đó. 밤에도 수고했는데 Lúc buổi tối Chúa đã vất vả rồi à? 또 새벽에 예수님은 기도하러 Nhưng 가셨습니다. mà đến sáng sớm Đức Chúa Giêsu lại đi cầu nguyện à? 자, 우리도 그렇죠. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 다음 날 늦게까지 수고했다고 해서 Không phải là vì ngày hôm trước chúng ta đã 전날 vất vả đến muộn à? 다음 날 뭐 늦게까지 잘 수 있는 것도 아니에요. Mà ngày hôm sau chúng ta có thể ngủ dậy muộn à? 또 내일은 또 일찍 일어나서 Sáng ngày hôm sau chúng ta cũng vẫn phải dậy sớm à? 하나님을 만나고 Gặp Đức Chúa Trời, 또 하루를 시작해야 rồi 됩니다. bắt đầu một ngày mới à? 그게 수고하는 삶입니다. Đó là đời sống vất vả. 38절에 Câu 38 à? 예수님께서 Đức Chúa Giêsu có 또 nói, 전도하러 가시죠. Đức Chúa Giêsu có đi truyền giảng đúng không ạ? 우리가 다른 가까운 마을들로 가자. 거기서도 전도하리니 내가 이를 위하여 왔노라 하시고. Chúng ta hãy đi nơi khác, vào những làng quanh đây để ta còn giảng dạy ở đó nữa, vì đây chính là lý do mà ta đã đến. 전도하러 오신 겁니다. Chúa đã đến để truyền giảng à? 예수님은 이 땅에 사시는 목적이 분명했어요. Mục đích mà Đức Chúa Giêsu sống ở trên đất thế gian này rất rõ ràng à? 그거는 수고하러 오신 겁니다. Chúa đến là để chịu vất vả. 땀을 흘리기 위해서 오신 겁니다. Ngài đến 예수님은. để đổ mồ hôi à? 예. 마가복음 10장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Mác đoạn 10 à? 마가복음 10장 Mác đoạn 10 à? (45절) Câu 45 à? 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vì con 인자의 người đã 온 đến 것은 không phải 섬김을 để 받으려 được phục 함이 vụ, 아니라 nhưng để phục 도리어 vụ 섬기려 và 하고 hiến dâng 자기 mạng sống 목숨을 mình 많은 làm giá 사람의 chuộc cho nhiều người. 대속물로 주려 함이니라. 예, 예수님은 수고하러 오셨고 죽으러 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến để chịu vất vả và để chịu chết à? 이 땅에 사는 목적이요 분명하셨죠. Mục đích sống ở trên thế gian này của Đức Chúa Giêsu rất rõ ràng đúng không ạ? 자, 우리도 한번 생각해 봐야 돼요. Chúng ta cũng phải nghĩ đến mình à? 나는 이 땅에 왜 살고 있는가? Tại vì sao mình đang sống ở trên đất này? 사람들의 첫 번째 존재 목적은 목적? 구원받는 겁니다. Mục đích tồn tại đầu tiên của những người sống ở trên thế gian này là để nhận được sự cứu rỗi à? 그게 하나님이 바라시는 가장 첫 번째 목적이죠. Đó là mục đích đầu tiên nhất mà Đức Chúa Trời mong muốn đúng không ạ? 구원을 받은 사람에게는 Đối với những người đã nhận được sự cứu rỗi à? 이제 새로운 목적이 주어지는 Thì bây 겁니다. giờ mình có mục đích mới à? 야, 내가 돈을 많이 벌어서 À, mình phải kiếm nhiều tiền 집을 사고 rồi mua nhà, 차를 사고 mua xe. 그게 인생의 목적입니까? Đó có phải là mục đích sống của chúng ta không ạ? 열심히 살고 돈을 버는 것은 Cái việc sống chăm chỉ và kiếm nhiều tiền, 잘하는 거예요. đó là điều làm tốt à? 그렇게 성실하게 살아야죠. Mình phải sống siêng năng chăm chỉ như vậy à? 그러나 Tuy nhiên à, 그것이 나의 생각의 전부가 돼서는 절대 안 되는 nó 겁니다. tuyệt đối không được trở thành toàn bộ những suy nghĩ, mục đích sống của mình à? 우리는 내가 왜 살아가는지 분명하게 생각을 해봐야죠. Chúng ta phải suy nghĩ rõ ràng về việc là tại sao mình lại sống à? Mục đích sống của mình là gì à? 내가 돈을 벌기 위해 살아가나? Mình sống để kiếm tiền à? 내가 가정을 지키기 위해 살아가나? Hay mình sống để giữ, bảo vệ gia đình mình à? 아이들을 잘 길러서 출가시키고
그게 나의 인생의 목적인가? Hay là mục đích đời sống của mình là nuôi dưỡng con cái thật tốt rồi cho con cái kết hôn à? 우리가 해야 되는 중요한 일이면은 분명합니다. 우리가 해야 되는 중요한 일입니다. 그것이. Đây những cái việc này là những việc quan trọng chúng ta phải làm ạ. 그러나 그리스도인에게 그것이 전부가 될 수 Nhưng 없습니다. đối với cơ đốc nhân thì những việc này nó không phải trở thành toàn bộ được ạ. 예, 주님께서 내가 전도하러 왔다고 말씀하신 것처럼 Chúa đã nói là ta đến để truyền giảng ạ. 우리도 하나님 앞에서 우리가 받은 사명이 있잖아요. Cũng vậy, chúng ta cũng đã có sứ mạng nhận nơi Đức Chúa Trời ạ. 예, 우리도 그 중요한 일을 가지고 살아야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải mang theo điều quan trọng này, việc quan trọng này để sống ạ. 모든 것에는 목적이 있잖아요. Mọi việc đều có mục đích đúng không ạ? 모든 것에는 때가 있습니다. Mọi thứ đều có thời điểm ạ. 마가복음 3장 한번 보시죠. Mác đoạn 3. 마가복음 3장 Sách Mác đoạn 3, 20절. câu 20 ạ. 3장 20절. Đoạn 3 câu 20. 집에 들어가시니 무리가 다시 모임으로 식사할 겨를도 없는지라. Đức Chúa Giêsu về nhà, cả một đám đông tụ họp lại tại đó để đến nỗi Ngài và các môn đồ không thể dùng bữa được. 20절. Câu 20. 읽어주세요. Hết rồi. 했어요? 식사할 겨를도 없이 Ngài không có thể dùng bữa, 너무 바빴다는 거예요. tức là bởi vì rất là bận rộn à. 21절에는 Câu 21 à. 미쳤다는 소리까지 들었습니다. Thậm chí Ngài còn nghe cái từ bị nói là bị mất trí à. 이거는 보통 수고한 게 아니죠. Đây không phải là sự vất vả bình thường nữa à, 특별한 수고가 있었기 때문에 mà vì có sự vất vả đặc biệt à, 그런 비난을 들었던 거예요. nên mới nghe lời chỉ trích như thế này à. 이 마가복음 6장에도요. Ở trong Mác đoạn 6 à. 마가복음 6장 Mác đoạn 6 31절에도 câu 31 cũng nói à. 이르시되 너희는 따로 한적한 곳에 와서 잠깐 쉬어라 하시니 이는 오고 가는 사람이 많아 음식 먹을 겨를도 없음이라. Ngài bảo các sứ đồ, các con hãy đi tẽ vào các nơi thanh vắng, nghỉ ngơi một lúc, vì kẻ qua người lại quá đông, nên Ngài và sứ đồ không có thì giờ để ăn. 예. 또 여기 식사를 많이 거르신 것 같아요, 예수님이. Có vẻ như Đức Chúa Giêsu đã không được ăn bữa ăn nhiều à? 너무 바쁘니까. Bởi vì Ngài rất là bận à? 우리가 밥도 못 먹고 일하면은 좀 슬프잖아요, 그죠? Khi mà chúng ta không được ăn mà phải làm việc thì rất là buồn đúng không ạ? 근데 예수님의 모습을 보면 Nhưng khi nhìn vào hình ảnh của Đức Chúa Giêsu à, 참 부끄러워집니다, 그죠? thì mình trở nên cảm thấy xấu hổ đúng không ạ? 우리의 기준은 예수님이니까. Vì tiêu chuẩn của chúng ta là Đức Chúa Giêsu à. 성경에 보면 백성을 위하는 주의 열심을 보면 우리가 부끄러워질까라고 말씀하셨습니다. Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng khi mà mình nhìn thấy 주님의 열심을 볼 때 우리가 부끄러워진다고 말씀하셨어요. khi mà chúng ta nhìn thấy cái sự siêng năng của Chúa khiến cho mình phải thấy xấu hổ à. 주님의 모습을 보면 볼수록 Khi mà mình càng nhìn vào hình ảnh của Chúa à, 우리의 수고는 작아지죠. thì cái sự vất vả của chúng ta trở nên nhỏ bé đúng không ạ? 그리고 더 수고해야 되겠다는 생각이 듭니다. Và mình có suy nghĩ là mình phải vất vả hơn nữa. 마가복음 6장 3절에도 보시면요. Ở trong sách Mác đoạn 6 câu 3. 이 사람이 마리아의 아들 목수가 아니냐. Chẳng phải ông này là người thợ mộc, con trai Mary. 원래 보통 아버지의 이름이 언급됩니다. Bình thường thì là sẽ đề cập đến tên của cha. 예수님의 육신의 아버지는 요셉이잖아요. Cha về mặt thể xác của Đức Chúa Giêsu là Joseph đúng không ạ? 요셉의 이름은 나오지가 않아요. 요셉의 이름은 나오질 않습니다. Nhưng ở trong này không có nói đến tên của Joseph à? 아마 예수님이 어렸을 때 돌아가신 것 같아요. Có lẽ rằng cha về mặt thể xác của Đức Chúa Giêsu đã qua đời khi Đức Chúa Giêsu còn nhỏ à? 그러니까 예수님은요 어릴 때부터 가장의 역할을 해야만 했습니다. Vì thế nên từ khi còn nhỏ Đức Chúa Giêsu đã đóng vai trò là trụ cột của gia đình à? 그리고 목수라는 직업이 나와 있잖아요. Và trong này có nói đến nghề của ngài là thợ mộc đúng không ạ? 베트남 말로 목사가 목수인데. Tiếng Việt à? Con nói là thợ mộc à? 자꾸 저한테 목수라고 하는 것 같아서 죄송합니다. 목수는요. Thợ mộc à? 몸을 써야 되는 직업이잖아요. Thợ mộc chính là công việc phải sử dụng sức, phải sử dụng cơ thể đúng không ạ? 굉장히 일이 험합니다. Công việc này nó rất là cực à? 나무를 잘라야 되잖아요.
Phải cắt cây à? 우리 호명재님 Như người anh em Phùng à? 예, 나무로 많은 것들을 만드시는데 Người anh em Phùng làm những cái đồ gia dụng bằng gỗ nhiều 이 đúng không ạ? 손에 상처가 많아요. Nhưng ở trên tay rất là nhiều vết thương à? 조금만 실수하면 손이 이렇게 탁 날아가는 겁니다. Chỉ cần sai sót một chút thôi thì có thể mất tay luôn à? 네. 그러니까 예수님이 험한 일을 많이 하신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã làm rất nhiều công việc cực nhọc à? 또 가정의 경제적인 것을 책임지시고 Và Ngài cũng phải chịu trách nhiệm về vấn đề kinh tế cho gia đình à? 얼마나 많은 일을 하셨습니까? Thế Ngài đã làm biết bao nhiêu việc à? 자, 우리도 일이 많습니다. Chúng ta cũng có nhiều việc à? 가정의 일도 해야 되고요. Cũng phải làm việc trong gia đình. 또 남편으로서 아내로서 그 맡은 본분을 다 해야 되고 Và mình cũng phải làm hết cái bổn phận của người làm chồng hay làm vợ của mình à? 거기에다가 또 교회 생활도 해야 되죠. Thêm vào đó mình còn phải có đời sống hội thánh nữa đúng không ạ? 또 전도해야 되죠. Và mình cũng phải truyền giảng nữa à? 봉사해야 되죠. Phải phục vụ à? 우리가 흘려야 되는 땀이 Những cái giọt mồ hôi mà chúng ta phải tuôn đổ à? 많이 있습니다. Có rất nhiều à? 일단 기본적으로 우리가 Về mặt cơ bản à? 반드시 일을 해야 됩니다. 일을. Chúng ta nhất định phải làm việc à? 그게 하나님의 정하신 일이거든요. Cái đó là việc mà đồi trời đã định ra. 데살로니가 전서. Chúng ta mở sách Thessalonica nhất à? 데살로니가 전서 Thessalonica nhất, 4장 đoạn 4 à? 11절입니다. Câu 11 à? 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 또 너희에게 명한 것 같이 종용하여 자기 일을 하고 너희 손으로 일하기를 như chúng 힘쓰라. tôi đã dặn bảo anh em. 예. 데살로니가 후서 3장에는요. Ở trong sách Thessalonica Huso 예. 2 ạ. 누구든지 일하기 싫어하는 자는 먹지도 말게 하라고 했습니다. Ở trong đó có nói rằng nếu ai không muốn làm thì cũng đừng ăn. 예. 그러니까 반드시 일을 해야 된다는 거예요. Tức là nhất định phải làm ạ. 일하지 않는 자는 먹을 자격이 없다라고 말씀하신 건데 Chúa đã nói rằng là nếu như ai không muốn làm thì không có tư cách để ăn ạ. 일 다 있으시죠? Mọi người đều có công việc làm của mình đúng không ạ? 일을 해야 돼요. Mình phải làm ạ. 예. 그건 아주 기본적인 겁니다. Đó là cái điều rất cơ bản ạ. 그리스도인이 성실해야 되잖아요. Cơ đốc nhân thì phải siêng năng đúng không ạ? 예, 자기 일을 해야 됩니다. Mình phải làm công việc của mình ạ. 직장에 들어가서 Mình phải đi vào công ty làm việc ạ. 어려운 일이든 쉬운 일이든 Dù là việc dễ hay việc khó ạ. 그거 해야 됩니다. Chúng ta cũng phải làm ạ. 돈이 많은 사람도 일해야 됩니다. Người nhiều tiền cũng phải làm ạ. 예, 그게 성경적으로 바른 거예요. Đó là điều đúng đắn về mặt kinh thánh ạ. 왜냐하면 일을 하면서 얻는 것이 많기 때문입니다. Bởi vì có nhiều cái mình sẽ nhận được trong lúc làm việc ạ. 예. 이 전도서에 보면은 일하면서 낙을 누린다고 했습니다. Ở trong sách truyền đạo có nói rằng trong lúc làm việc thì mình hưởng được cái công lao ạ. 수고함으로 낙을 누리는 것이 하나님의 선물이라고 했습니다. Ở trong cái việc mà mình vất vả rồi chịu được và nhận được cái thành quả thì đó chính là món quà được trời ban cho ạ. 놀고 먹고 하면 안 돼요. Chứ mình không được ạ. Vừa chơi ạ, vừa ăn ạ. 해야 될 일이 얼마나 많은데요. Có biết bao nhiêu việc mình phải làm ạ. 그리고 젊은 사람들 특히 Và đặc biệt những người trẻ tuổi ạ. 어려운 일을 피하시면 안 됩니다. Không được né tránh những việc khó ạ. 오히려 어려운 일을 하려고 해야 됩니다. Ngược lại mình phải cố làm những việc khó ạ. 젊어서 고생은 사서도 한다고 했습니다. Người ta có câu là khi còn trẻ làm việc khó thì nó cũng chỉ nhỏ thôi ạ. 그것이 다 자기 자산이 되는 거예요. Tất cả 재산입니다. những cái đó thì nó đều sẽ thành tài sản của mình ạ. 땀을 흘린 그런 경험이 Mình phải có những cái trải nghiệm đổ mồ hôi ạ. 내 인생에서 중요한 자산이 되는 겁니다. Thì nó mới trở thành những cái tài sản quan trọng trong đời sống, cuộc đời của mình ạ. 그리고 일을 성실하게 해야죠. Và mình phải làm việc một cách siêng năng ạ. 성실하게 하지 않고 Nếu như mình không làm việc một cách siêng năng ạ. 세상 일을 하나님의 일이 아닌 것처럼 그렇게 mình 생각하면 안 되겠죠. Mình không được suy nghĩ công việc của thế gian không giống như công việc của đồ trời ạ. 네. 정말 성실하게 일할 때 그 khi mà 사람이 mình 빛나는 겁니다. khi mà mình làm việc một cách siêng năng ạ thì người đó sẽ tỏa sáng ạ. 그리고 그것을 통해서 얼마든지 전도할 수 Và 있잖아요. thông qua điều đó mà chúng ta có thể truyền giảng bất cứ khi nào ạ. 전도서 4장에도 Ở trong sách truyền đạo đoạn 4 ạ. 두 사람이 한 사람보다 나음은 Ở trong đó có nói là hai người hơn một vì công giá. 뒤에 뭐라고 돼 있습니까? Đằng sau có nói cái gì ạ? 두 사람이 왜 한 사람보다 낫습니까? Tại vì sao hai người hơn một ạ? 저희가 수고함으로
좋은 상을 얻을 것임이니라. Vì Vì họ sẽ được công giá tốt về công lao của mình. 보통 이제 결혼식 할 때 많이 언급하는 đây 구절인데 chính là câu mà hay được đề cập ở trong đám cưới à. 가정이라는 것도 Kể cả gia đình à, 거기에 반드시 수고라는 것이 들어가야 되는 겁니다. nhất định cũng cần có cái sự vất vả vào trong đó à. 우리가 가정 뭐 사랑해서 남녀가 결혼하잖아요. Nam nữ yêu thương nhau và kết hôn và lập thành gia đình đúng không ạ? 그런데 성경적으로 보면은 Nhưng mà nhìn về mặt kinh thánh à, 함께 주의 일에 수고할 사람을 만나려고 하는 겁니다. là cố gắng để gặp người cùng vất vả về trong công việc của Chúa à. 네. 결혼하면요 더 수고해야 될 일이 많습니다. Sau khi kết hôn là sẽ có nhiều việc để vất vả hơn à. 가정의 일이 추가되고요. Mình có thêm việc đó là việc của gia đình nữa à. 고생이 더 많아지는 거예요. Sẽ có nhiều sự vất vả hơn à. 그래서 사도 바울이 결혼 안 했으면 좋겠다 이야기 하잖아요. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô có nói rằng không kết hôn thì tốt hơn đúng không ạ? 결혼하는 자들에게 고통이 많아질 거라고 이야기했습니다. Sứ đồ Phaolô có nói là những người kết hôn thì có nhiều khổ sở hơn đúng không ạ? 그러니까 결혼은요 함께 수고하기 위해서 한다라고 생각하면 딱 맞습니다. Nên là cái việc mà mình suy nghĩ rằng việc kết hôn là để cùng nhau vất vả thì đó là điều đúng à? 네. 그 그리스도인의 가정이 주의 일을 위해서 수고할 때 빛이 나는 겁니다. Khi mà gia đình của cơ đốc nhân cùng vất vả trong công việc của Chúa thì gia đình đó tỏa sáng à? 한 사람보다 훨씬 나은 일을 할 수 있거든요. Vì hai người có thể làm công việc hơn một người à? 로마서 14장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 14 à? 거기 하나님의 사업이라는 말이 나와요. Ở trong đó có nói đến cơ nghiệp của Đức Chúa có nói đến công việc của Đức Chúa Trời à? 예. 지금 우리가 하고 있는 이 신앙생활은 하나님의 사업입니다. Đời sống đức tin hiện tại của chúng ta bây giờ đó chính là công việc của Đức Chúa Trời à? 사업하시는 분들 가끔씩 보시죠? Thỉnh thoảng chúng ta cũng có thấy những cái người mà làm công việc kinh doanh đúng không ạ? 사업하시는 분들은요 자기 직장 다니시는 분들이랑 또 달라요. 모습이. Những người mà làm kinh doanh thì khác với những người đi làm công ty à? 그분들은 내 일이기 때문에 사업이 Công việc kinh doanh đấy là của mình luôn à? 밤낮이 없습니다. Nên là không có chia ra là đêm hay ngày à? 휴일이 없습니다. Cũng không có ngày nghỉ à? 예. 그 사업을 위해서는 Mà vì công việc kinh doanh đó 모든 것을 투자하는 거예요. mà đầu tư mọi thứ à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 정말 열심히 하시죠. Thực sự rất là siêng năng những người mà làm kinh doanh. 그런데 하나님의 사업도 있다라는 것을 기억해야 됩니다. Nhưng mà mình phải biết là Đức Trời cũng làm kinh doanh à? 예. 하나님이 우리와 함께 일하고 계셔요. Đức Trời làm việc cùng với mình à? 예. 그래서 우리가 내 일, 이 사회에 나가서 성실하게 일하는 것도 해야 되고요. Mình cũng cần phải làm công việc của mình một cách siêng năng ở ngoài xã hội à? 또 가정에서 나에게 주어진 일이 있잖아요. Và chẳng phải trong gia đình cũng có những công việc của mình nữa hay sao ạ? 가족들을 돌아보고 Mình cần phải coi sóc gia đình à? 자녀들 양육하고 Dưỡng dục con cái à? 남편과 아내가 서로 섬기는 것, Phục vụ chồng, phục vụ vợ à? 또 부모님을 섬기고 Và phục vụ cha mẹ. 예, 그거를 해야 되는 거예요. Đó là những cái mà chúng ta cũng phải làm à? 그리고 주의 일을 해야 됩니다. Mà mình phải làm công việc của Chúa nữa à? 예. 이 교회에 해야 될 일이 얼마나 많습니까? Ở trong hội thánh có biết bao nhiêu việc chúng ta phải làm à? 우리가 주님을 위해서 땀을 흘려야 됩니다. Chúng ta phải đổ mồ hôi vì Chúa à? 열심히 Một cách chăm chỉ à? 예수님이 하신 것처럼. Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã làm à? 예. 얼마 전에 주방에 에어컨 전원이 나가가지고 Không lâu trước đây thì ở trên phòng bếp thì đã có vấn đề về điện nên là không có điện à? 봉사를 하는데 Mọi người trong lúc phục vụ nấu ăn à? 야, 땀을 엄청 많이 Mọi 흘리시더라고요. người đã phải đổ mồ hôi rất nhiều à? 그 국에다가 소금 안 넣어도 되겠더라고요. Đến mức độ mà trong canh không cần phải bỏ muối vào cũng được à? 땀 들어가도 될 것 같은 Tại vì 정도로. là có thể đổ mồ hôi thay muối vào trong đó cũng được à? 그 땀을요 하나님 기억하실 겁니다. Những dòng mồ hôi đó Chúa sẽ ghi nhớ à? 물론 너무 힘들다 이렇게 불평할 수도 Tuy 있는데 nhiên mình cũng có thể là nói rằng mệt quá, có thể nói như vậy à? 그렇지 않습니다. Nhưng mà những sự vất vả đó của 그 chúng ta 땀을 thì không 흘리는 đâu ạ. 그리스도인이 진짜 멋있는 사람들이에요. Những cơ đốc nhân mà đổ mồ hôi là những cơ đốc nhân rất ngầu à? 땀은요 사람들을 감동케 합니다. Làm cho con người ta cảm động à? 네. 땀을 흘릴 때 그 땀에 효과가 있어요. Mồ hôi có hiệu quả. 네. 앞에 있는 사람들이 Những người đi trước ở phía trước làm việc. 네. 뭐 이런저런 이야기합니다. 누가 앞에 있는 사람들, 인도자들 những người ở phía trước dẫn dắt à? 이런저런 인도해야 되니까 당연히 말을 하잖아요. Bởi vì phải dẫn dắt nên cũng có thể nói, nên là phải nói à?
그런데 가장 좋은 거는 Nhưng mà cái tốt nhất ở đây 땀을 흘리는 겁니다. đó là mình đổ mồ hôi 그 땀을 보고 따라가는 겁니다, 사람들이. Người ta sẽ nhìn vào mồ hôi mà mình đổ ra mà đi theo mà làm theo 뭐 말 잘 못해도요. Cho dù mình nói không có giỏi đi nữa 예. 땀 흘리는 인도자를 보고 Nhưng mà khi người ta nhìn vào người dẫn dắt mà sẵn sàng đổ mồ hôi vất vả làm việc 그냥 배우게 돼 있어요. thì tự động mọi người sẽ nhìn vào đó mà học theo 그리고 따라가고자 하는 마음이 생기게 돼 Và 있습니다. mọi người sẽ có tấm lòng là muốn làm theo 신뢰가 생기는 겁니다. Mọi người sẽ có cái sự tin tưởng 그러니까 땀이 정말 중요한 거예요. Bởi vậy nên mồ hôi rất quan trọng 땀 안에는 메시지가 있습니다. Ở trong những giọt mồ hôi có mẩu thông điệp 사람들의 마음을 움직이는 그런 힘이 있는 거예요. Nó có sức để làm thay đổi tấm lòng của con người 예, 주님이 이런 수고를 예수님이요 공생애 때 Trong thời gian hoạt động công khai của Đức Chúa Giêsu 이런 수고를 안 하셨다면 nếu như Ngài không có những sự vất vả như thế này 예, 우리가 감동을 받았을까요? thì liệu rằng chúng ta có nhận được sự cảm động không 아마 감동받기 어려웠을 Có lẽ 겁니다. rằng sẽ khó để chúng ta được 물론 cảm động 이해는 되죠. 예수님 말씀이 다 이해가 Đương 되는데 nhiên mình có thể hiểu được lời của Đức Chúa Giêsu 아마 이렇게 예수님을 따라가고자 하는 그런 마음이 쉽게 안 생겼을 거예요. Nhưng mà có lẽ sẽ không dễ dàng gì để chúng ta nảy sinh cái tấm lòng là muốn làm theo Đức Chúa Giêsu 또 예수님이 땀을 많이 흘리시니까 Vì Đức Chúa Giêsu đã đổ nhiều mồ hôi 우리도 당연히 땀을 흘려야 된다고 생각이 되잖아요. Nên chúng ta cũng có thể đương nhiên suy nghĩ rằng mình cũng phải đổ mồ hôi 그냥 따라가고자 하는 마음 생기는 거예요. Nhìn vào đó mà tự động mình có tấm lòng muốn làm theo 그게 땀의 힘입니다. Đó chính là hiệu lực của mồ hôi 이 주님을 위해서 우리가 땀 흘릴 수 있는 시간도 정해져 있어요. Cái thời gian mà chúng ta có thể đổ mồ hôi vì Chúa nó cũng có hạn định thôi 전도서 9장입니다. Chúng ta cùng mở sách truyền đạo 전도서 Đoạn 9 9장 Đoạn 9 10절 보시죠. câu 10 무릇 내 손이 일을 당하는 대로 힘을 다하여 할지어다. 내가 장차 들어갈 음부에는 일도 없고 계획도 없고 지식도 없고 지혜도 없음이니라. Mọi việc tay con làm được, hãy làm hết sức mình, vì trong âm phủ là nơi con đang đi đến, chẳng có công việc, kế hoạch, trí thức hay là sự khôn ngoan. 예, 죽음을 건너가면 Khi mà bước qua sự chết 일이 없습니다. thì sẽ không có công việc nữa, 예, 수고할 기회가 없습니다. sẽ không có cơ hội để vất vả nữa. 그때 이제 완전히 끝나는 거예요. Lúc đó hoàn toàn sẽ kết thúc 일은 지금 우리가 살아있는 동안 이 땅에서만 할 수 있는 거예요. Công việc chỉ có thể làm khi chúng ta đang sống ở trên đất này thôi 그래서 기회가 되는 대로 Bởi vậy nên khi có cơ hội đến đâu 우리가 주의 일을 하기를 원해야 되겠죠. thì chúng ta phải muốn làm công việc của Chúa 예수님도 똑같은 말씀하셨죠? Đức Chúa Giêsu cũng đã nói điều tương tự đúng không 때가 아직 낮음에 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 할지라. 때가 Lúc 아직 còn ban 낮음. ngày chúng ta phải làm những công việc của đấng đã sai ta, đêm đến không ai có thể làm việc được. 밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니. Đêm đến không ai có thể làm việc được. 눈을 들어 밭을 보라. 희어져 추수할 때가 되었도다. Hay như Chúa nói hãy ngước mắt lên và xem những cánh đồng đã vàng sẵn sàng cho mùa gặt. 추수 때가 되었대요. 추수 때. Đã đến mùa gặt 추수 때는 이제 알곡을 걷어서 Đến mùa gặt thì cần phải thu hoạch lúa vậy 농사를 마무리하는 때입니다. Và là thời điểm mà kết thúc mùa vụ 네. 추수가 끝나는 것은 예수님이 다시 오시는 것을 가리키는 거예요. Mùa gặt là chỉ về thời điểm Đức Chúa Giêsu quay trở lại 알곡은 모아 곡간에 드리고 Những lúa thì sẽ được thu vào trong kho 쭉정이는 모아 불에 던져 사르느니라. Còn rơm rác chấu hạt lép thì sẽ bị ném vào trong lửa. 예. 주님이 오시면요, 이 khi mà 땅은 Chúa 7년 đến 환란 속으로 들어갑니다. thì thế gian này sẽ đi vào trong 7 năm hoạn nạn 예. 마지막 전쟁, 핵 전쟁이에요. Trận chiến tranh cuối cùng đó chính là chiến tranh hạt nhân 지금 전 세계가 이 핵을 준비하고 있는 거 아시죠? Mọi người có biết rằng thế giới đang chuẩn bị vũ khí hạt nhân không ạ? 예. 중국은 원래 핵무기가 별로 없었습니다. Vốn dĩ Trung Quốc thì không có nhiều vũ khí hạt nhân 그럼 자꾸 러시아랑 우크라이나랑 싸우고 핵 이야기 나오니까요. Nhưng khi mà Nga chiến tranh với Ukraine và Nga liên tục đề cập đến vũ khí hạt nhân 중국도 핵무기를 많이 만들고 있어요, 이제. Và bây giờ bên Trung Quốc cũng đang sản xuất vũ khí hạt nhân nhiều 인도도, Ấn Độ cũng vậy 파키스탄도 Hay Pakistan 예, 계속 핵 개발합니다. Họ liên tục phát triển vũ khí hạt nhân 왜 핵을 이렇게 많이 만들까요? Tại vì sao họ lại làm vũ khí hạt nhân nhiều như vậy
마지막 전쟁 때 다 쓰일 겁니다. Đó là để tất cả những cái đó sẽ sử dụng trong cuộc chiến tranh cuối cùng à? 지금은 일할 때고 Bây giờ là lúc làm việc à? 그리고 더욱이 추수할 때입니다. 추수할 때. Nhưng đến mùa gặt à? 추수 때에 자는 아들은 Những kẻ ngủ vùi trong mùa gặt 부끄러움을 끼치는 아들이라. là con của sự sỉ nhục. 추수 때는 온 가족이 나가서 일해야 됩니다. Khi mà đến mùa gặt thì tất cả gia đình đều phải đi ra thu hoạch à? 지금이 추수 때예요. Bây giờ đang là mùa gặt à? 네. 주님이 오시기 전에 Trước khi mà Chúa đến à? 놀 때가 아니고요. Không phải là lúc để chúng ta chơi à? 일할 때입니다. Đây là lúc để mình làm việc à? 수고할 때입니다. Là lúc mình vất vả. 너희는 하나님의 밭이라. Anh em là cánh đồng của Đức Chúa Trời. 성경에요. 농사 관련된 이야기 많이 나옵니다. Ở trong sách Kinh Thánh có nhiều lời nói về cánh đồng à? 뭐 그 당시 산업이 뭐 농사 짓는 것이 주로 있었으니까 그러겠고. Có thể là tại vì thời điểm đó thì chủ yếu là làm nông nên là chủ yếu là liên quan đến những nội dung này. 농부가 땀을 많이 흘리잖아요. Người nông dân thì đổ nhiều mồ hôi đúng không ạ? 네, 베트남에도 이 농사 짓는 사람들 많은데 Ở Việt Nam cũng có nhiều người làm nông à? 와, 이 햇볕이 장렬할 때, 엄청 뜨거울 때 Khi mà ánh nắng mặt trời chiếu rọi trực tiếp xuống à? 예, 농사 짓는 사람들 보이더라고요. Thấy những cái người mà làm nông ở ngoài ruộng à? 땀이요 줄줄 흘러내립니다. Mồ hôi đổ đầm đìa luôn à? 그런데 너희가 밭이라고 했습니다. Chúa đã nói là anh em là cánh đồng à? 교회가 밭입니다. 밭. Hội thánh chính là cánh đồng à? 그러니까 교회를 위해서 땀을 흘려야 된다 이 말이죠. Tức là mình cần phải đổ mồ hôi vì hội thánh đúng không ạ? 농사꾼의 땀이 엄청 흘려지는 것처럼 Giống như việc mồ hôi của những người làm công đổ rất nhiều à? 우리가 교회 안에서 흘려야 될 땀이 많이 있는 겁니다. Cũng có nhiều mồ hôi chúng ta phải tuôn đổ ở trong hội thánh à? 이 베트남은 조금만 움직여도 땀 나잖아요. Ở Việt Nam của mình chỉ cần đi lại một chút thôi cũng đổ mồ hôi rồi đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 땀 흘리는 것을 두려워하지 말고 Mình đừng sợ cái việc, đừng ngại cái việc mà đổ mồ hôi à? 주님이 기억해 주실 것을 생각하고 chúng ta 기뻐하시면 좋습니다. Chúng ta phải ghi nhớ rằng Chúa sẽ nhớ đến những giọt mồ hôi này của chúng ta và vui mừng à? 요한계시록 아까 14장 찾았는데요. Nãy thì chúng ta có đấy. 요한계시록 14장 다시 한번 Chúng ta cùng mở 찾아볼까요? lại sách Khải Huyền đoạn 14 à? 요한계시록 14장 Khải Huyền đoạn 14 à? Câu 13. 또 내가 들으니 하늘에서 음성이 나서 가로되 기록하라 자금 이후로 주 안에서 죽는 자들은 복이 있도다 하시매 성령이 가라사대 그러하다 저희 수고를 그치고 쉬리니 이는 저희의 행한 일이 따름이라 하시더라. Tôi nghe có tiếng từ trời bảo rằng hãy viết đi, từ nay trở đi phước cho những người chết là chết trong Chúa. Thánh linh phán thật vậy, họ được nghỉ ngơi khỏi những khổ nhọc của mình và những công việc của họ đi theo họ. 수고를 그치는 날이 있고 Sẽ có ngày mà những sự khổ nhọc sẽ kết thúc à? 그리고 그 모든 수고가 따라갔습니다. Và mọi sự khổ nhọc này sẽ đi theo mình à? 그래서 우리가 흘리는 땀이 Bởi vậy nên những giọt mồ hôi mà chúng ta tuôn đổ xuống à? 결코 아까운 것이 아닙니다. Tuyệt đối không phải là đáng tiếc đâu ạ. 요한계시록 2장 Chúng ta cùng mở sách Khải Huyền đoạn 2 ạ. 여기 요한계시록 2장부터 3장까지는요. Từ Khải Huyền đoạn 2 cho đến đoạn 3 아시아의 7 교회가 나오죠. có nói đến 7 hội thánh ở Asia đúng không ạ? 실제 그때 당시에 있었던 교회이기도 하고 Đây vừa là 7 hội thánh tồn tại thực tế ở lúc đó à? 그리고 각 시대의 모든 교회들을 예표하는 Và 것이기도 vừa 합니다. là chỉ về tất cả các hội thánh ở trong mọi thời đại à? 2장 2절 Đoạn 2 câu 2 à? 내가 내 행위와 수고와 내 인내를 알고 Ta biết các công việc của con, sự khó nhọc của con, sự kiên trì của con. 3절 Câu 3. 또 내가 참고 내 이름을 위하여 견디고 게으르지 아니하는 것을 아노라. Con kiên trì chịu đựng vì danh ta không chút mệt mỏi. 주님이 아시는 거예요. Tức là Chúa biết à? 수고와 인내를 안다고 그랬잖아요. Chúa nói rằng Ngài biết sự khó nhọc và sự kiên trì nhẫn lại của chúng ta. 7 교회 모두 Tất cả mọi 7 hội thánh à? 예수님이 아신다라고 하는 표현을 쓰고 Chúa đều 있습니다. dùng biểu hiện là Ngài biết à? 9절에도 Kể cả trong câu 9 à? 내가 내 환난과 궁핍을 아노니 Ta biết sự hoạn nạn và nghèo khó của con. 19절에도 Câu 19 à? 내가 내 사업과 사랑과 믿음과 섬김과 인내를 아노니
Ta biết các công việc của con, lòng yêu thương, đức tin, sự phục vụ và sự nhẫn nhục của con. 예, 13절에도 Kể cả trong câu 13. 내가 어디 사는 것을 내가 아노니. Ta biết nơi con ở. 주님이 다 아신다니까요. Tức là Chúa đều biết à? 그리고 3장 15절에도요. Và trong câu 3, đoạn 3 câu 15 à? 내가 내 행위를 아노니 내가 차지도 아니하고 더웁지도 아니하도다. Ta biết các công việc của con không lạnh cũng không nóng. 다른 교회들은 이 수고와 인내를 알아주셨는데 Ở hội thánh khác thì Chúa biết về sự nhẫn nhịn, lòng yêu thương và sự nhẫn nhịn à? Nhẫn 이 nhục. 라오디게아 교회는 Còn hội thánh Laodicea à? 아유 미지근하다는 걸 하나님 아셨어요. Chúa biết về việc họ hâm hẩm ạ. 그러니까 우리가 잘한 것도 아시지만 Mặc dù Chúa cũng biết những việc chúng ta làm tốt à? 못하는 것도 Nhưng mà kể cả việc chúng ta làm không tốt à? 알고 계시잖아요. Chúa cũng biết à? 예. 주님이 다 아시는 겁니다. Chúa biết hết à? 그래서 주님 앞에서 우리가 신앙생활 하는 거죠. Bởi vậy nên chúng ta thực hiện đời sống đức tin là thực hiện đời sống đức tin trước mặt Chúa 예. à? 국가에서도 Kể cả ở quốc gia, 국가를 위해서 수고한 사람들의 그 희생을 기억하고 보상을 해주죠. quốc gia cũng ghi nhớ đến công ơn của những người đã vất vả, đã có công lao cho quốc gia và có cái phần thưởng báo trả, đúng không ạ? 맞습니까? Có đúng không ạ? 전쟁에 나가서 Những người mà đã tham gia vào chiến tranh ạ, 정말 목숨 걸고 싸운 그 사람들을 và cược cả mạng sống của mình để chiến đấu ạ, 국가에서 기억하고 quốc gia đều ghi nhớ công ơn ạ, 뭐 보상을 해주든 và có thể là báo trả công ơn đó ạ, 명예롭게 해주든 hoặc là tôn vinh, tôn danh ạ. 보상을 해주잖아요. Nói chung là sẽ có những cái báo trả. 예. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 예. 우리에게 반드시 보상해 주실 Nhất 거예요. định Ngài sẽ báo trả cho chúng ta. 마태복음 Chúng ta cùng mở sách Matthew ạ, 6장 한번 보시죠. đoạn 6 ạ. 마태복음 6장 Matthew đoạn 6 ạ. 마태복음 6장 Matthew đoạn 6 ạ. 20절입니다. Câu 20 ạ. 오직 너희를 위하여 보물을 하늘에 쌓아두라. Nhưng hãy tích trữ của cải ở trên trời là 하늘에 보물을 쌓아두는 거, 이 땅에서 수고하는 것이 cái việc mà mình vất vả trên đất này, đó chính là tích trữ của cải trên trời ạ. 그러니까 귀한 겁니다. Bởi vậy nên đây là điều quý giá. 주님이 다 갚아주실 거예요. Chúa sẽ báo trả hết ạ. 그걸 믿음으로 받으면 기쁘죠. Khi mà mình đón nhận những cái điều đó bằng đức tin thì sẽ vui, đúng ạ. 마태복음 5장에도 보면은 Ở trong sách Matthew đoạn 5 ạ. 마태복음 5장 Đoạn 5, Matthew đoạn 5, 11절입니다. câu 11 ạ. 나를 인하여 너희를 욕하고 핍박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때에 너희에게 복이 있나니 Phước cho các con khi vì ta mà các con bị mọi người nhục mạ, bắt bớ, vu cáo đủ mọi điều xấu. 기뻐하고 즐거워하라. Chúa đã nói là hãy vui mừng hớn hở ạ. 하늘에서 너희의 상이 큼이라. Vì phần thưởng của các con ở trên trời là rất lớn. 언제 기뻐합니까? Vui khi nào ạ? 상을 받을 때가 아니고 Không phải khi mình nhận được thưởng ạ. 욕먹고 핍박받을 때 기뻐하라는 거예요. Đó là khi mình bị bắt bớ, mình bị nhục mạ, bị chửi ạ. 지금은 힘들 때인데 Bây giờ là lúc mệt mỏi ạ. 어떻게 기뻐할 수 있습니까? Làm sao có thể vui được đây ạ? 믿음으로 가능한 거죠. Nhưng mà bằng đức tin thì có thể ạ. 복권에 당첨되면 기쁘죠? Khi mà được trúng thưởng xổ số thì rất vui, đúng không ạ? 복권에 당첨될 때 기쁩니까? 돈으로 바꿀 때 기쁩니까? Khi mình sẽ vui khi mà trúng thưởng xổ số hay khi nhận tiền xổ số ạ? 복권에 당첨될 때 이미 기뻐요. Ngay khi mình biết trúng thưởng xổ số mình đã vui rồi ạ. 돈 받을 땐 더 기쁘고. Lúc mà nhận tiền còn vui nữa. 복권 당첨된 그 시점에서 기쁘다니까요. Mình đã vui ngay từ khi thời điểm là mình trúng thưởng rồi ạ. 11절에 câu 11 기뻐할 ạ. 수 있는 거예요. Nên là mình mới có thể vui mừng ạ. 너희를 욕하고 핍박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때에 기쁜 거예요. Mình có thể vui khi mọi người nhục mạ, bắt bớ, vu cáo đủ mọi điều xấu ạ. 왜냐면 지금은 상이 주어지지 않았죠. 하늘에서 주어지는 거예요. Phần thưởng thì chưa được trao vào tay của mình, bởi vì sẽ trao khi chúng ta đến ở trên trời ạ. 그런데 이 11절은 복권 당첨된 거고 Nhưng mà câu 11 ở đây là thông báo về việc chúng ta đã trúng thưởng xổ số ạ.
2절에는 Còn câu 복권을 12 이제 바꾸는 거죠. là thời điểm mà mình sẽ được đổi phần thưởng à? 그러니까 믿음이 있으면요, Nên nếu có đức tin à, 예, 기쁜 거예요. chúng ta có thể vui à? 이 땅에서 수고할 때 기쁜 거예요. Khi mà chúng ta vất vả trên đất này mình có thể vui à? 때로는 어려운 일이 있을 수 있는데 Đôi lúc có thể có khó khăn à? 예, 그때도 기쁠 수 있습니다. Lúc đó mình có thể vui mừng à? 하나님의 약속을 우리가 붙잡는 거잖아요. Chúng ta nắm giữ lấy lời hứa của Đức Chúa Trời à? 신앙생활은 Đời sống đức tin à? 현실과 좀 다를 수 있어요. Có thể khác với hiện thực à? 말씀을 바라보고 사는 거잖아요. Mình sống là nhìn vào lời của Chúa mà sống, đúng không ạ? 결국에는 말씀대로 이루어지죠. Cuối cùng là lời của Chúa nó cũng sẽ thành hiện thực à? 내가 죄를 지었는데 Mình đã phạm tội mà, 징계가 없네. nhưng mà không có sự xử phạt gì cả. 그럼 다행인 겁니까? Nếu vậy thì có phải là may không ạ? 물론 하나님이 용서해 주실 수도 있죠. Đương nhiên cũng có thể là Đức Chúa Trời tha thứ rồi à? 근데 그렇지 않다는 거예요. Nhưng mà không như vậy à? 예. Không phải là điều may đâu à? 하나님의 말씀대로 이루어집니다. Mọi thứ nó sẽ được xảy ra theo như lời Đức Chúa Trời đã phán à? 그래서 징계라는 것이 바로 이루어질 때도 있고 Nên cũng có khi là sự xử phạt là ngay lập tức à? 하나님은요 오래 참기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là đấng nhẫn nhịn lâu dài à? 1년 뒤에 3년 Nên có 뒤에 thể là 1 hay 3 năm sau à? 그 결과가 주어질 수도 있어요. Mà kết quả nó mới thành à? 그러니까 우리가 말씀을 믿음으로 받는 것이 필요합니다. Và vậy nên chúng ta cần tiếp nhận lời của Chúa bằng đức tin à? 그러면 기쁠 수 있어요. Nếu vậy thì mình có thể vui mừng à? 이 우리의 수고가 Sự vất vả của chúng ta 로마서 8장에 보면 như ở trong sách Roma đoạn 8 ạ. 현재의 고난은 장차 우리에게 나타날 영광과 좋게 비교할 수 없도다 이런 말씀 있죠. Ở trong đó có nói rằng những khổ nạn hiện tại của chúng ta không có thể nào mà so sánh được với những vinh quang sắp tới sau này chúng ta nhận được à? 그래서 참 지금 너무 바쁘고 힘들고 피곤하면 Hiện tại có thể chúng ta rất bận rộn mệt mỏi à? 예, 우리가 좀 지칠 수 있는데 Chúng ta có thể mà kiệt quệ à? 예, 주님께서 그것을 다 기억하신다는 것을 Nhưng mà chúng ta phải nhớ 기억할 rằng 필요가 있습니다. Chúa sẽ luôn ghi nhớ những điều này à? 제가 훈련소에서 군대 갔을 때 훈련소에서 Lúc mà thầy được huấn luyện ở trại huấn luyện ở trong quân đội à? 훈련을 받는데요. Lúc đấy thì thầy có được huấn luyện à? 거기 그런 문구가 쓰여져 Ở 있었습니다. trong đó có một cái câu à? 지금 땀을 흘리면 Bây giờ mà đổ mồ hôi à? 예, 전쟁 때 Thì trong lúc chiến tranh 피를 적게 흘린다. sẽ ít đổ máu. 예, 그러니까 땀을 흘리는 그 훈련의 기간이 많을수록 Cái thời gian huấn luyện đổ mồ hôi càng nhiều 예, 더 손해가 적다는 거, 희생이 적을 수 있다는 거잖아요. thì càng giảm bớt sự hy sinh à? 예, 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng vậy à? 우리가 땀을 흘리면 흘릴수록 Chúng ta càng đổ mồ hôi nhiều bao nhiêu à? 많은 사람들을 구원할 수 있을 거 아닙니까? Thì chẳng phải là mình sẽ cứu vớt được nhiều người hay sao à? 우리가 교회에서 땀을 흘리는 이유가 뭐예요? Lý do chúng ta đổ mồ hôi ở trong hội thánh là gì à? 복음 전하기 위해서입니다. Đó là để truyền giao tin lành à? 그 부엌에서 식사 준비하는 것도요. Kể cả việc chúng ta chuẩn bị bữa ăn ở trên bếp à? 다 결국에는 복음하고 연결되는 겁니다. Tất cả những điều đó nó đều cuối cùng là đều liên kết với tin lành à? 그거 한번 생각해 보세요. Thế mọi người hãy thử nghĩ xem 뭐가 ạ. 연결이 될까? 어떻게 연결이 될까? Liên kết kiểu gì đây ạ? 우리가 돈을 아끼는 것도 복음하고 연결이 되는 Việc 겁니다. chúng ta tiết kiệm tiền cũng liên kết với tin lành à? 모든 봉사는 Mọi phương công việc phục vụ à? 복음과 연결이 되는 겁니다. Đều được liên kết với tin lành à? 형제자매를 돌아보는 것도 복음하고 연결이 되는 겁니다. Việc chăm sóc các anh chị em cũng đều được liên kết với tin lành à? 그 땀을 흘릴 때 Khi mà chúng ta đổ mồ hôi à? 피를 적게 흘릴 수 있습니다. Thì mình có thể ít đổ máu à? 귀한 영혼들을 더 건질 수 있습니다. Chúng ta có thể cứu vớt được những linh hồn quý báu à? 그리고 사람이 언제 하나가 됩니까? Và khi mà con người ta khi nào là con người ta có thể hiệp nhất làm một với nhau à? 땀 흘릴 때 가까워지는 거예요. Đó là khi mà mình cùng nhau đổ mồ hôi có thể gần lại với nhau à? 같이 땀을 흘려야지만 Phải cùng nhau đổ mồ hôi à? 하나가 됩니다. Thì mới hiệp nhất lại được à? 그 땀 가운데 모든 것이 허물어져요. Trong mọi giọt mồ hôi đó sẽ làm lu mờ đi mọi những khiếm khuyết à? 그리고 하나 되는 겁니다. Và khiến cho chúng ta trở nên một à? 전후에 있잖아요. 전후에. Như người ta có cái câu là tinh thần đồng đội đúng không ạ? 군인들이요. Những quân nhân à? 네, 정말 하나같이 가까워지죠. Họ gần gũi thân thiết với nhau như một đúng không ạ? 전후회가 있기 때문에 그렇습니다. Vì có tình đồng đội à? 같이 땀을 흘리기 때문에 그렇습니다. Vì cùng đổ mồ hôi nên mới vậy à? 네. 부부도 Kể cả vợ chồng à? 이 같은 어려움을 같이 겪는 것이 필요하죠. Cũng cần phải trải qua cùng một khó khăn à? 네. 그 어려움을 함께
이겨 나가는 가운데 trong khi mà mình cùng vượt qua cái khó khăn đó 거기서 하나 되는 그런 từ đó 경험들을 하게 될 겁니다. mà mình có cái trải nghiệm là được trở nên hiệp một 교회 안에서도 마찬가지입니다. kể cả ở trong hội thánh cũng tương tự như vậy 우리가 하나님의 영광을 위해서 함께 땀을 흘릴 때 Khi mà chúng ta cùng đổ mồ hôi vì công việc của Chúa 그때 하나 되는 거예요. lúc đó sẽ được hiệp một 어떻게 하나 되겠습니까? Làm thế nào có thể hiệp một đây 전혀 다른 사람들이 모여 Đây 있는데 đều là những người hoàn toàn khác nhau nhóm lại 생각도 다르고 Suy nghĩ cũng khác nhau 환경도 다르고 Hoàn cảnh cũng khác nhau 많은 것들이 다르잖아요. Khác nhau rất nhiều cái 그냥 같이 땀 흘리는 것밖에 Nhưng khi 없어요. mà chúng ta đổ mồ hôi 그럼 하나 됩니다. thì chúng ta sẽ hiệp lại một 그래서 성경에 보면 골로새서에 보면은 Ở trong sách Cô-lô-xe 골로새서 한번 Chúng 찾아보시죠. ta cùng tìm 마지막으로 Cô-lô-xe 골로새서 Cô-lô-xe 4장입니다. đoạn 4 골로새서 4장 Cô-lô-xe đoạn 4 11절 câu 11 유수도라 하는 예수도 너희에게 문안하니 저희는 할례당이라 이들만 하나님 나라를 위하여 함께 역사하는 자들이니 이런 사람들이 나의 위로가 되었느니라. 11절 Câu 11 Giê-xu gọi là giúp tu cũng gửi lời chào thăm anh em. Trong số những người chịu cắt bì, chỉ có những người này cùng làm việc với tôi vì vương quốc Đức Chúa Trời và họ là niềm an ủi cho tôi. 하나님 나라를 위하여 함께 역사하는 자들이 있습니다. Có những người cùng làm việc vì vương quốc của Đức Chúa Trời 이 사람들은 땀을 흘리는 사람들이에요. Những người này là những người cùng đổ mồ hôi 그러니까 저절로 하나 되는 거예요. Bởi vậy nên tự động mà được hiệp một 우리가 같이 땀을 많이 흘리면 좋겠습니다. Rất là mong rằng chúng ta có thể cùng nhau đổ nhiều mồ hôi 그래서 하나님 영광 받으시면 참 좋겠습니다. Rất là mong rằng Đức Chúa Trời có thể đón nhận được vinh quang 다음 주에 이어서 말씀드릴게요. Thầy sẽ chia sẻ nối tiếp vào tuần sau 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 주님의 삶을 기억하면서 우리가 주님과 같은 삶을 살 수 있도록 저희들을 인도해 주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để cho chúng con có thể sống một đời sống trở nên giống như Chúa. 주님께서 이 땅에서 많은 땀을 흘리신 것처럼 우리도 땀 흘리기를 원합니다. Chúng con cũng mong muốn đổ nhiều mồ hôi giống như Chúa đã tuôn đổ nhiều. 주님 저희들을 사용해 주시고 Xin Chúa Ngài sử dụng chúng con. 또 우리에게 하나님의 일을 맡겨 주시옵소서. Giờ xin Chúa giao phó công việc của Ngài cho chúng con. 일을 통해서 Để thông qua công việc, 또 교훈해 주시고 Chúa dạy dỗ cho chúng con 또 bài học. 우리에게 보람을 주시옵소서. Và xin Chúa ban cho chúng con cảm giác ý nghĩa. 또 어떤 작은 일이라도 Cho dù là việc nhỏ đi nữa, 우리가 열심히 그 일을 땀을 흘리며 할 수 있도록 도와주시기 xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để cho chúng con có thể vừa đổ mồ hôi vất vả và làm công việc đó. 주님 벌써 많은 시간이 지나고 6월 달이 되었습니다. Chúa ơi, chưa gì nhiều thời gian đã trôi qua và bây giờ đã đến tháng 6. 주님 우리의 삶을 돌아보고 또 남은 시간들 바르게 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con nhìn nhận lại đời sống của mình và sống thời gian còn lại một cách đúng đắn. 또 6월 달에 전도 집회가 있습니다. Tháng 6 này có hội thảo kinh thánh. 귀한 영혼들 우리가 돌아보고 열심히 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn lại những linh hồn quý báu và có thể truyền giảng được. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.